Namaste, xin chào tất cả mọi người. Bây giờ là 3 giờ chiều ngày 5 tháng 3 năm Trái Đất 2023. Đây là kênh chữa lành năng lượng với Lucy, series 01. Lucy đồng hành cùng Office Lady. Nội dung đầu tiên, chữa lành cơ thể năng lượng khi bị kiệt sức, burnout trong cuộc sống. Nội dung hôm nay chúng ta sẽ có 3 phần. Đầu tiên, burnout là gì? Tiếp theo, 2 điều cần đồng thuận về cơ thể năng lượng. Và cuối cùng sẽ là quy trình 3 bước hỗ trợ khi bạn bị burnout. Thực ra trong giai đoạn này khi mà chúng ta nói về burnout thì hầu như ngay lập tức tất cả mọi người đều hiểu nó là gì, vì sao nó diễn ra. Mình chia sẻ một cái trải nghiệm cá nhân của bản thân khi mình bị burnout trong công việc là khi buổi sáng thức dậy thì sẽ không muốn đến công ty. Và nhưng mà khi mà đã lỡ lao vào công việc thì sẽ go above and go beyond, nỗ lực hết sức và làm hết tất cả những thứ mà mình có thể làm cho công việc. Và đến cuối ngày thì sẽ mệt đến mức mà không thể ngay lập tức đi về nhà được, mà sẽ phải vào văn phòng để ngủ trên sofa khoảng 20 phút. Và mặc dù ngày hôm trước bạn có thể ngủ 7-8 tiếng, ngủ nhiều đến như thế nào đi chăng nữa thì ngày hôm sau bạn đi làm vẫn rất là mệt mỏi. Và những cái ngày nghỉ cuối tuần hầu như là không có đủ thời gian, mà không đủ để bạn reset lại bản thân mình để bạn chuẩn bị cho một tuần làm việc tiếp theo. Dù vậy thì cái tính cách của bạn, cái yêu cầu của bản thân bạn nó sẽ rất là cao, khiến bạn không có thể hạ thấp được yêu cầu trong công việc, khiến cho bản thân mình là liên tục chạy theo để đáp ứng được cái vòng xoáy mà mình đốt cháy bản thân mình đến mức kiệt sức. Và hậu quả sẽ là gì? Hậu quả là bạn hoàn toàn cảm thấy trống rỗng, cạn kiệt cả về thể chất lẫn mặt tinh thần lẫn mặt cảm xúc. Hoàn toàn mất động lực cho công việc và không còn cảm thấy được cái ý nghĩa công việc của mình nữa, cả nghĩa là cảm thấy tất cả mọi thứ mình làm nó đều vô nghĩa, nó không có ý nghĩa gì hết, nó không có quan trọng, nó không đóng góp được gì cả. Chính vì vậy mà burnout là một trong những cái hệ quả rất là hay gặp ở những cái người yêu cầu cao, high achiever, high performer, hoặc là những cái người gọi là human giver trong công việc và trong cuộc sống. Bởi vì một khoảng thời gian quá dài, quá lâu và bạn quan tâm chăm sóc cho tất cả những thứ xung quanh, nhưng mà bạn không quan tâm chăm sóc cho bản thân mình. Và mình sẽ rút lại 2 cái keyword quan trọng nhất khi việc bị burnout. Đầu tiên đó là bị cạn kiệt cả sức lực lẫn cảm xúc, và thứ hai là bị quá tải, overload, overwhelm. Thực ra từ 2 cái keyword này, nếu tiếp cận theo hướng rational mind thì bạn đã có thể tự tìm ra các giải pháp cho mình rồi. Những cái giải pháp rất là đơn giản mà Google có thể suggest cho bạn, ví dụ như là xếp thứ tự ưu tiên công việc, học cách từ chối, ăn uống nghỉ ngơi, luyện tập đều đặn, vân vân. Nhưng với cái cách tiếp cận từ hướng cơ thể năng lượng thì chúng ta có thể làm gì với 2 cái vấn đề này? Đầu tiên là nếu như cạn kiệt hết pin thì chúng ta sạc pin. Nếu bị quá tải, overload, overwhelm thì chúng ta gọi sự hỗ trợ. Cũng một cách tiếp cận nó vẫn đang rất là rational mind. Nhưng mà trước khi chúng ta hướng dẫn là làm như thế nào thì có 2 điều mà chúng ta cần đồng thuận với nhau về cơ thể năng lượng của chúng ta, về thế giới xung quanh, tạm gọi là role rule đi ha. Vì nếu như mà bạn đồng thuận được với 2 điểm này thì các chia sẻ ở phía sau nó sẽ rất là dễ hiểu, bởi vì chúng ta đã nói cùng một cái ngôn ngữ. Còn nếu mà ngay ở 2 điểm này mà bạn vẫn còn cảm thấy lấn cấn, bạn vẫn còn cảm thấy không bị thuyết phục, thì tạm thời chúng ta cứ quay lại với những cái cách hướng dẫn, những cái tip mà Google hướng dẫn cho bạn vậy thôi ha. Ok, vậy thì 2 điều mà chúng ta cần đồng thuận với nhau là gì? Điều đầu tiên, cơ thể con người là cơ thể năng lượng, không phải là cơ thể vật chất. Vì vậy mà các nguyên tắc năng lượng hoàn toàn đúng với chúng ta. Ví dụ như năng lượng không bị phá hủy cũng không bị mất đi, nhưng có thể chuyển hóa. Các dạng năng lượng sẽ liên tục tương tác lẫn nhau và tương tác với môi trường xung quanh. Điều thứ hai, mắt người của chúng ta chỉ thấy được một phổ ánh sáng có tần số khoảng từ 400 cho tới 800 THz, là chiếm khoảng 0,0035% quang phổ điện từ. Tức là những gì mà bạn nhìn thấy được
nó chỉ chiếm chưa tới 1% những thứ đang thực sự diễn ra xung quanh. Ví dụ như sóng điện thoại, sóng tivi là những thứ bạn không thấy được nhưng nó vẫn đang diễn ra. Nói tiếng Việt thì tức là gì? Tức là chúng ta hãy mở rộng tâm trí, mở rộng cái quan điểm của mình, cởi mở đầu óc để lắng nghe cơ thể, lắng nghe trực giác, và quan trọng nhất là cho mình cái cơ hội được trải nghiệm. Bởi vì có rất là nhiều sự thật và bạn được quyền chọn cái sự thật của mình. Tiếp theo, nội dung chính của chúng ta sẽ là quy trình 3 bước cho cơ thể năng lượng của bạn, bao gồm làm sạch, sạc pin, bảo vệ và hỗ trợ. Đây là một cái quy trình cơ bản dành cho tất cả mọi người ở tất cả độ tuổi, tất cả vấn đề. Nhưng nếu bạn đang có bất kỳ một cái bất ổn nào đó về thân tâm trí trên cơ thể của mình, thì hãy thường xuyên làm đầy đủ tất cả các bước này hơn. Bước đầu tiên là làm sạch. Tại sao chúng ta cần phải thêm cái bước làm sạch này? Bởi vì hàng ngày khi mà bạn tắm rửa, bạn thay quần áo chính là cái cách bạn làm sạch năng lượng cơ bản nhất để bạn loại bỏ tất cả những cảm xúc tiêu cực, những năng lượng bám dính khi mà bạn gặp gỡ và đi rất là nhiều nơi. Nếu mà trong bạn bị đang căng thẳng hay bị burnout, đang bị kiệt sức hay là có bất kỳ một cái bất ổn nào, thì bạn càng cần phải đặc biệt quan tâm đến cái bước làm sạch năng lượng này nhiều hơn. Một số vấn đề, một số cái hướng dẫn để bạn làm sạch năng lượng như là đầu tiên là ngay khi mà bạn đi về nhà sau một ngày làm việc ở bên ngoài thì hãy thay quần áo mới và tắm rửa sạch sẽ trước khi bạn tiếp xúc hoặc bạn ôm ấp với người thân của mình. Và đồ mặc ở nhà thì bạn không mặc ra ngoài và ngược lại. Cái thứ hai là bạn có thể làm sạch cho bản thân mình bằng một cách là bạn dùng muối biển để tắm. Muối biển là muối hột, muối hạt thô, muối to, không phải là muối tinh. Hoặc nếu cuối tuần có điều kiện thì hãy đi tắm biển và ngâm mình trong nước biển. Bởi vì muối là một cái hoạt chất, một cái agent thanh tẩy từ hàng trăm năm nay qua tất cả các nền văn hóa Việt Nam, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản. Và đó cũng là lý do mà tại sao bạn đi tắm biển về bạn luôn cảm thấy thoải mái, thư giãn và nhiều năng lượng hơn là bạn đi tắm sông, bạn đi tắm suối. Một cái cách thanh tẩy khác là hãy dùng mùi hương. Ví dụ như là lá xô thơm, sage, gỗ Palo Santo, nụ trầm hoặc nụ quế, để mà bạn đốt lên và bạn hơ khói cho bản thân từ đầu đến chân. Bản thân Việt Nam cũng có một cái chất thanh tẩy rất là tốt, đó là bồ kết. Nhưng mà cái việc đốt bồ kết nó hơi phức tạp vì bạn sẽ cần phải có than. Còn những cái gỗ hay là cái lá, những cái nụ thì nó đốt dễ dàng hơn rất là nhiều. Và bạn có thể thanh tẩy bằng cả âm thanh. Ví dụ bạn dùng chuông, để một cái chuông ở trước trước trán của mình hoặc là ở phía trên đầu của mình và gõ một tiếng chuông, thỉnh một tiếng chuông, thì nó có khả năng thanh tẩy và làm sạch trường hào quang của bạn. Và cái cách thanh tẩy này không chỉ làm cho bản thân bạn mà còn làm cho cả ngôi nhà của bạn. Ví dụ hãy thường xuyên đều đặn thanh tẩy ngôi nhà của mình bằng muối biển. Lau nhà bạn cho một ít muối biển vào và cho thêm vài giọt tinh dầu vào. Và sau khi bạn lau nhà xong thì hãy đốt một nụ trầm, nụ quế hoặc là thỉnh một tiếng chuông trong nhà. Bạn hoàn toàn có thể đem cái chuông đó và đi gõ ở mỗi phòng khách, phòng ngủ, phòng bếp, một tiếng chuông ở tất cả các góc ngách, thì năng lượng của ngôi nhà của bạn nó sẽ được làm sạch, được thanh tẩy và nó nâng lên một cái rung động rất là cao. Tiếp theo là sạc pin. Con người về cơ bản là một cái viên pin năng lượng mặt trời. Chúng ta lấy năng lượng trực tiếp từ mặt trời và lấy năng lượng gián tiếp từ thực phẩm sinh trưởng trên mặt đất và nhận ánh nắng mặt trời. Chính vì vậy mà mặt trời và đất là hai cái nguyên tố quan trọng nhất sẽ giúp bạn sạc pin được cho bản thân mình. Đây cũng là lý do mà bạn để ý, bạn sẽ thấy rằng là rau mọc dại là cái loại rau ngon hơn hẳn tất cả các loại rau mọc ở trong nhà kính. Và nó hoàn toàn bỏ xa cái sự nhạt nhẽo của rau thủy canh. Chưa kể rau thủy canh thì nó còn yếu ớt và nó nhanh hỏng gấp đôi rau trồng bình thường. Thì nó thể hiện cái chuyện là những cái gì mà gần đất và gần mặt trời thì nó cái sinh khí và cái sức sống của nó mạnh liệt hơn rất là nhiều. Vậy thì bạn có thể sạc pin cho mình bằng cách nào? Một
là dùng mặt trời, phơi nắng từ 15 đến 20 phút hàng ngày. Tốt nhất là sau khi bạn thức dậy, mặt trời buổi sáng. Giáo sư hàng đầu nghiên cứu về giấc ngủ Matthew Paul Walker cũng đã khuyên mọi người điều này, bởi vì các chemical trong nắng hỗ trợ cực kỳ tốt cho giấc ngủ. Và trẻ em từ xưa đến nay, ông bà mình cũng rất là hay yêu cầu đi phơi nắng để phát triển xương và hỗ trợ cho giấc ngủ. Và với trải nghiệm của cá nhân mình thì nắng nó còn giúp tăng cường sức lực và mang lại một cái sinh khí khỏe khoắn vô cùng mạnh mẽ. Mình trải nghiệm qua hai cái trải nghiệm riêng của cá nhân, đó là một lần mình bị ốm vì Covid, mặc dù đã hết ốm rồi nhưng mà cơ thể vẫn chưa có lấy lại được năng lượng. Và cái thứ hai là khi mà mình phải nhịn ăn để trị sâu răng. Nhịn ăn là nhịn uống hoàn toàn và hạn chế tiếp xúc với nước, cho nên là cơ thể hầu như là cạn kiệt sức lực luôn, và mình phải phơi nắng để mình lấy lại thêm, giống như là được sạc pin thêm, thúc đẩy chữa lành và bổ sung sinh khí. Thì đặc biệt là phơi nắng trên bãi biển, tắm biển sau đó phơi nắng là một cái liệu pháp mà bổ sung sức lực và tăng cường thể chất một cách tuyệt vời, bởi vì nó có hiệu quả ngay lập tức mà không có một cái phương pháp trị liệu nào về năng lượng hay là thuốc men nào mà có thể so sánh được. Và đây là cái trải nghiệm của bản thân mình. Cách thứ hai để bạn sạc pin là gì? Là nối đất. Bản thân chúng ta là những cái sinh vật đi trên mặt đất, cho nên chúng ta kết nối rất là sâu sắc với đất mẹ. Nối đất bằng cách nào? Bằng cách là đi bộ chân đất ra mặt đất, mặt cỏ, làm vườn, chăm sóc cây cối, đều gọi là roading, tiếp đất. Các vấn đề sức khỏe nói chung, đặc biệt là trầm cảm, mất ngủ, thì đều có một phần lớn lý do là chúng ta không nối đất đầy đủ và khiến cho cơ thể ở trạng thái là chân không chạm đất. Nó khiến bạn mất kết nối với cuộc sống xung quanh. Bạn không có hiện diện được trong cái cơ thể của mình để làm chủ được cuộc sống của mình. Hình dung bạn giống như là một cái cây mà bị bứng mất rễ vậy đó. Nó chìm nổi theo cái mọi biến động của cuộc sống và khiến bạn có cảm giác là mình out of control cái cuộc sống của mình. Đi bộ chân không trên mặt đất chỉ khoảng 15 phút thôi thì sẽ giảm được hormone căng thẳng đến 31%, bởi vì nó sẽ giúp giải phóng những cái điện tích âm, những điện tích mà khiến cho bạn căng thẳng, mệt mỏi, tiêu cực trong cơ thể bạn đi vào mặt đất để được chuyển hóa, và nó sẽ nhận những cái điện tích dương tích cực từ mặt đất để lên. Đi bộ trong chân không có rất là nhiều lợi ích. Nó còn giúp bạn lưu thông máu và giảm huyết áp rất là tốt. Các hoạt động khác cũng có thể giúp bạn tiếp đất, ví dụ như là tập thể dục nè, nhảy múa nè, khiêu vũ nè, ôm ấp chó mèo, cũng là một cái cách để mà bạn sạc lại cái điện tích dương cho cơ thể của mình. Liệu pháp chó mèo cũng là một liệu pháp rất là được các vị dưỡng lão yêu thích, vì họ sẽ giúp cho các ông cụ bà cụ họ được giảm stress, ngủ ngon hơn và giải tỏa căng thẳng, bởi vì bản thân chó mèo nó có rất là nhiều năng lượng tích cực ở trong đó, điện tích dương ở trong đó. Khi mà mình ôm ấp nó thì mình sẽ được nhận cái điện tích dương đó, và bản thân con chó con mèo nó sẽ chạy ra ngoài chơi, nó tiếp đất, nó phơi nắng, nó đùa giỡn, nó sẽ tự sạc lại cái điện tích dương cho nó ha. Còn một cách khác nữa là bạn có thể thiền. Nếu như mà bạn quá khó khăn không có tìm được một cái công viên hoặc là một cái mảnh đất không nào để mà nối đất thì bạn có thể sử dụng các bài thiền nối đất. Bài thiền nối đất này đơn giản là hình dung bạn là một cái cây và cái chân của bạn mọc rễ đâm sâu vào lòng đất, thì nó cũng rất là hiệu quả. Những bài thiền này bạn có thể tìm được trên YouTube. Và một cách tiếp theo nữa để bạn có thể tự sạc pin cho bản thân mình chính là hít thở. Hít thở loại bỏ lo âu và hít thở chánh niệm. Bạn có thể ngồi thẳng thoải mái trên ghế hoặc là trên mặt đất hoặc là trên giường. Hai tay ôm chéo vào dưới nách, tức là tay phải của bạn sẽ kẹp dưới nách trái và tay trái sẽ kẹp dưới nách phải. Thả lỏng phần vai và thư giãn hoàn toàn cơ thể. Bạn nhắm mắt lại và chỉ tập trung vào hơi thở thôi. Bạn hít vào bình thường và thở ra thật mạnh, kiểu là thở hắt, thở một hơi thở hắt là thật mạnh. Và cứ tiếp tục hít thở như vậy. Và qua mỗi cái hơi thở ra thì bạn đưa tất cả những cái lo lắng, những cái suy nghĩ, những cái buồn phiền, những mệt mỏi, tất cả những cái cảm xúc tiêu cực của bạn đi ra ngoài qua cái hơi thở hắt đó. Nếu có bất kỳ một cái suy nghĩ nào khởi lên trong đầu bạn thì bạn chỉ cần đưa cái suy nghĩ đó qua cái hơi thở của mình.
bạn tập trung hoàn toàn vào cái hơi thở của mình, hít vào và thở ra. Làm 4 lượt như vậy và mỗi lượt 9 lần. Tức là bạn sẽ có 36 hơi thở chánh niệm. Thực ra chỉ cần làm đến khoảng 6-7 hơi thở thôi là bạn sẽ ngay lập tức cảm nhận được cái hơi thở của mình nó chậm dần và nó ổn định dần, và cái tâm trí của bạn không còn lan man nữa, và những cái hơi thở hắt của bạn nó sẽ càng ngày càng nhẹ dần đi, và tâm trí của bạn cũng được thư giãn hơn. Và tốt nhất, đây là cái bài tập rất là tốt để mà làm trước khi bạn đi ngủ, bởi vì nó sẽ giúp release hết những cái rối bời, những cái mệt mỏi trong đầu bạn sau một ngày bận rộn, để giúp bạn có một cái giấc ngủ sâu và chất lượng hơn. Và trong một ngày, nếu mà bất kỳ lúc nào mà bạn cảm thấy quá mệt, overwhelm, cảm thấy mọi thứ nó đang đè lên vai mình á, thì hãy tìm một cái chỗ yên tĩnh để thực hiện cái bài thở này. Bước tiếp theo là bảo vệ năng lượng và kêu gọi sự hỗ trợ. Sau khi bạn làm sạch năng lượng, bạn sạc pin cho bản thân mình, thì bước quan trọng cuối cùng là hãy bảo vệ năng lượng của bản thân mình. Khái niệm rất là đơn giản là bạn kêu gọi sự bảo vệ để năng lượng của bạn nó được ở bên trong bạn, nó không có bị thất thoát, không bị rò rỉ ra bên ngoài, cũng như là các năng lượng cấp thấp, các năng lượng bám dính nó không bám được vào bạn, khiến bạn mệt mỏi, khiến bạn khó chịu, khiến bạn căng thẳng. Và cái cách làm nó rất là đơn giản. Hàng ngày, mỗi ngày trước khi bạn bước ra khỏi cửa thì hãy dừng lại chừng vài giây, đặt tay lên ngực của mình, hít thở thật chậm 3 hơi để bạn cảm nhận được cơ thể mình, để bạn kết nối được với cái cơ thể của mình. Và sau đó là hình dung một quả cầu ánh sáng màu trắng hoặc bất kỳ màu sắc nào mà bạn yêu thích, xanh, đỏ, vàng, hồng, đổ từ trên cao đổ xuống và bao bọc bạn hoàn toàn như là một quả cầu tuyết. Bạn hít thở và đưa ra một cái ý niệm rằng bạn có thể nói cái ý niệm này ra bằng lời, hoặc là bạn nhẩm trong đầu 3 lần. Ngày hôm nay năng lượng của tôi hoàn toàn được bảo vệ bên trong quả cầu ánh sáng. Không một năng lượng bám dính, năng lượng cấp thấp và cảm xúc tiêu cực nào tác động được đến tôi ngày hôm nay. Thì cái đại ý nó là như vậy, nhưng mà cái đại ý nó là bạn hoàn toàn có thể chỉnh sửa theo cái intention của bạn. Rồi ok, you're good to go. Và ngày hôm đó bạn có thể thoải mái đi ra ngoài để làm được tất cả mọi thứ. Và trong ngày, nếu bất kỳ lúc nào mà bạn cảm thấy cái năng lượng của mình bị tụt, bạn cảm nhận là cái cảm xúc xung quanh, cái năng lượng xung quanh của không gian bạn tự nhiên nó đang đi theo chiều hướng không tốt, thì bạn ngay lập tức bạn gọi ra cái quả cầu ánh sáng của mình. Bạn gọi ra bằng cách là bạn hình dung cái quả cầu của mình, bạn đặt tay lên cơ thể, bạn hình dung cái quả cầu của bạn nó sáng chói, nó được kiên cố, nó được mạnh mẽ, và bạn hoàn toàn yên ổn ở bên trong quả cầu, không bị những cái thứ năng lượng xung quanh nó bám dính, nó tác động và nó hút kiệt sức lực của bạn ok, đó là cách đơn giản để bảo vệ năng lượng. Và cái cách này đặc biệt khuyến cáo khi mà người bạn mệt. Đây cũng là cái cách giống như bạn đeo khẩu trang vậy đó. Người bạn mệt á, thì bạn giữ năng lượng của bạn bên trong và bạn hạn chế cái năng lượng của bạn bám dính với những người xung quanh. Giống như đeo khẩu trang vừa là để bảo vệ cho mọi người và để là bảo vệ cho bản thân mình nữa. Và cái cách bảo vệ năng lượng này đặc biệt quan trọng khi mà bạn đi vào những cái nơi mà đông người, siêu thị, công sở, chợ búa, những nơi mà đông, những nơi mà không gian nó náo loạn và năng lượng nó rất là hỗn loạn, đặc biệt là quán nhậu, quán bia, thì hãy luôn làm cái cách này nếu như bạn phải đi xã giao Rồi, cuối cùng là kêu gọi hỗ trợ. Cái phần kêu gọi hỗ trợ này nó theo bản thân của mình nó sẽ là cái khá là khó nhất, bởi vì nó vừa nói đến, nó động chạm đến hai cái khía cạnh của chúng ta, là một cái niềm tin của chúng ta về bản thân mình và niềm tin của chúng ta về cái thế giới xung quanh. Niềm tin của chúng ta về bản thân mình là gì? Thì chúng ta phải nhìn nhận thẳng với một cái sự thật rằng là burnout là vì bạn đã đặt cái công việc quan trọng nhất là chăm sóc bản thân mình nằm xuống dưới cùng trong cái danh sách ưu tiên. Đừng có nói nhưng nhé. Tôi biết như vậy, nhưng mà như thế này, nhưng mà như thế kia. Ok, không, đừng có nói tới cái nhưng mà chúng ta hãy chỉ tập trung vào cái vế đầu tiên thôi, là trong cái danh sách, có thể là cái danh sách to-do list hàng ngày rất là dài của bạn bạn hiếm khi được lọt vào top 5. Thậm chí là có khi bạn cũng chẳng xuất hiện lần nào. Cái việc dành cho bạn có thể là tập yoga một chút xíu,
ngồi thiền một chút xíu, hoặc là uống một ly cà phê, hoặc là whatever cái gì đó mà bạn dành cho bản thân mình. Thì thường những cái thứ mà làm cho bản thân mình lấy bạn làm chủ thể nó không xuất hiện lần nào hết. Và nếu như dùng cái matrix sắp xếp công việc của Eisenhower thì dành thời gian làm gì đó cho bản thân bạn, tự động nó rơi vào một cái phần gọi là không quan trọng và không cấp thiết, cho nên là nó được tự động xóa khỏi danh sách quan tâm. Bạn cũng hình dung là giống như là khi mình đi máy bay ấy, mình đi máy bay trong một cái trường hợp mà cô tiếp viên của Lương hướng dẫn là nếu trong trường hợp khẩn cấp mặt nạ dưỡng khí rơi xuống thì quý khách phải đeo mặt nạ dưỡng khí cho mình trước khi đeo cho em bé hoặc là cho người xung quanh. Thì trong cái chuyến bay của cuộc đời của bạn nó đang rất là biến động như vậy thì bạn đang làm điều ngược lại. Bạn lo hết cho tất cả mọi người xung quanh, bạn làm tất cả mọi thứ ở bên ngoài nhưng bạn lại không đeo mặt nạ dưỡng khí cho bản thân mình. Đấy, vậy thì mọi người sẽ có mọi người phản đối rằng là tôi biết là như vậy nhưng mà làm như vậy là sai, là hoàn cảnh của tôi là phải như thế này, là phải như thế kia, là ích kỷ, tôi cần phải có những cái trách nhiệm với người này người kia, với công việc này công việc kia. Nhưng mà mình sẽ không nói đến cái phần đó. Đây là cái phần homework mà bạn cần phải tự giải quyết, để bạn tự tìm ra câu trả lời cho bạn xem là bản thân mình đã đặt mình vào một cái ưu tiên thứ tự đúng chưa ha. Đấy, vậy thì khi danh sách việc cần làm của bạn quá dài thì bạn có thể làm gì? Một là cắt bớt, và hai nữa là kêu gọi sự hỗ trợ. Cắt bớt là cái việc của bạn ha, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách kêu gọi sự hỗ trợ. Vậy thì kêu ai và gọi ai? Kêu ai và gọi ai? Về khía cạnh cơ thể năng lượng như chúng ta đã đồng thuận được về hai điều ha, thì mình sẽ nói là bạn có thể kêu gọi những cái thiên thần hỗ trợ của bạn. Những cái thiên thần, những cái năng lượng hỗ trợ họ nằm ở 99% sự thật mà bạn không nhìn thấy được ha. Tất cả chúng ta đều có cái thiên thần hỗ trợ hết, tất cả mọi người ngay khi sinh ra là đã có thiên thần hỗ trợ rồi. Và các tôn giáo khác nhau thì đều sẽ tranh cãi là Chúa của tôi là nhất, Chúa của tôi mới là hơn, mới là thật. Nhưng mà khi nói đến các thiên thần thì mọi tôn giáo đều đồng ý. Đây là những cái người để giúp đỡ xuất hiện trong hoàn cảnh khi mà chúng ta khó khăn và chúng ta kêu gọi sự giúp đỡ. Đấy là truyện cổ tích của Việt Nam thì sẽ gọi là ông Bụt. Đấy. Thì những thiên thần này họ luôn ở xung quanh bạn và họ khao khát được giúp đỡ bạn để bạn sống thoải mái hơn, bạn sống vui vẻ hơn, bạn có một cái rung động cao hơn. Nhưng mà luật của vũ trụ có một luật là tự do ý chí, là không được can thiệp cho đến khi được cho phép. Chính vì vậy mà ông bà ta có câu ấy, con khóc thì mẹ mới cho bú. Cho nên bạn cần phải gọi sự hỗ trợ thì mới nhận được sự hỗ trợ. Mình sẽ không giải thích gì nhiều, cũng không giải thích là họ là ai, như thế nào. Mọi người hãy tự trải nghiệm. Mình chỉ muốn chia sẻ một cái thông tin, một cái khẳng định rằng là chúng ta luôn có sự hỗ trợ vô cùng lớn lao từ các năng lượng giúp đỡ mà bạn không nhìn thấy xung quanh mình. Những người bị burnout hoặc là bị kiệt sức công việc á, mình muốn khẳng định một điều rằng là mọi người không hề một mình, không phải là joy again the world chỉ có một mình cán đáng tất cả mọi thứ, không. Bạn luôn có sự giúp đỡ và bạn luôn có sự hỗ trợ. Vì vậy hãy kêu gọi sự giúp đỡ. Gọi như thế nào? Rất là đơn giản luôn. Rất là đơn giản luôn. Nhưng mà chính những cái thứ đơn giản quá đôi khi lại bị người ta ngó lơ. Đơn giản là nói là thiên thần của tôi. Hoặc là bạn có thể nói thẳng ra tên của bạn, bởi vì tên của bạn là một cái token năng lượng nó rất là đặc biệt mà chỉ có bạn có thôi, nó giống như dấu vân tay vậy. Nó có rung động, nó có âm thanh, nó có cái tần số của nó. Thiên thần của tôi, ABCD gì đó, nói tên bạn ra. Xin hãy giúp đỡ tôi trong cái việc gì đó. Ví dụ, whatever, bất kỳ việc gì. Bạn hãy nói ra cái điều này 3 lần, bạn có thể nói thẳng ra bằng tiếng, bạn cũng có thể nhẩm thầm trong đầu và giữ liên tục cái ý niệm đó lâu nhất bạn có thể. Thì chỉ có khoảng vài giây thôi, 1 phút thôi là đã nhiều rồi, là đã ok rồi. Và bạn có thể gọi hỗ trợ cho tất cả mọi việc, cho tất cả mọi lúc, cho tất cả mọi nơi. Ví dụ, sáng ngay khi bạn thức dậy, bạn hình dung ngày hôm nay của mình sẽ là một ngày rất là dài, rất là nhiều việc và rất là mệt mỏi. Thì bạn hãy gọi thiên thần hỗ trợ cho một ngày của bạn suôn sẻ, thuận lợi, bình an, hài hòa, vui vẻ, không có căng thẳng, không có mệt mỏi, hoặc bất kỳ một cái intention nào mà bạn muốn cho ngày hôm đó của bạn. Rồi đi trên đường, kẹt xe, tắc đường, bạn hãy gọi các thiên thần giao thông hãy giúp cho đèn hết đỏ,
giao thông nhanh chóng, hết kẹt xe. Đấy. Rồi đi họp mà bạn biết cuộc họp này là sẽ gặp ông đối tác rất là quan trọng, nhưng ổng là bản thân là một người rất là khó khăn. Ông rất là hay bắt bẻ. Thì bạn trước khi vào cuộc họp đó, bạn hãy gọi thiên thần, bạn giữ cái ý niệm đó lâu nhất có thể. Bạn gọi thiên thần của bạn và bạn gọi thiên thần của tất cả những người liên quan trong cuộc họp đó. Ví dụ thiên thần của cái ông đối tác hãy giúp cho cái cuộc họp này của chúng con thật là suôn sẻ thuận lợi và mang lại cái lợi ích hài hòa nhất cho tất cả mọi người liên quan ha. Rồi bạn đi qua đường, bạn không qua đường được thì bạn hãy gọi thiên thần dắt bạn qua đường. Bạn không tìm được chỗ để xe, bạn hãy gọi thiên thần giúp con tìm được một chỗ để xe. Bạn không mở được nắp hộp, bạn hãy gọi thiên thần giúp con mở được cái nắp hộp. Rồi con cái bạn đi học, hoặc là con cái bạn đang ốm, hay là nó đang có bất kỳ một vấn đề gì, thì bạn hãy luôn gọi thiên thần của bạn và thiên thần của con bạn hãy giúp chăm sóc cho con bạn. Dỗ nó ăn, dỗ nó ngủ, chăm sóc, lo cho nó, take care cho nó khi mà nó đang đi học. Nghĩa là bất kỳ một cái thứ gì luôn. Đấy, rồi hoặc là buổi tối bạn đi ngủ thì bạn có thể gửi một cái cầu nguyện, một cái ý niệm là các thiên thần hãy giúp canh giữ cho giấc ngủ của tôi, giấc ngủ của con tôi, của chồng tôi, của mẹ tôi, của gia đình tôi, để tất cả chúng tôi được có một giấc ngủ thật ngon, thật sâu và rất là sảng khoái, tràn đầy năng lượng vào ngày mai. Nghĩa là bạn có thể gọi tất cả mọi cái khía cạnh. Các thiên thần họ rất là hài lòng và rất là vui lòng được giúp đỡ bạn để bạn sống một cuộc sống thoải mái, vui vẻ hơn. Thì bạn hãy xem các thiên thần vừa là người bạn, vừa là người bảo vệ, vừa là người giúp việc, vừa là người trông trẻ, vừa là người trợ lý của bạn. Đấy. Thì cho nên trong Kinh Thánh có câu là cứ gọi thì sẽ nhận được sự giúp đỡ. Đấy. Cái này nghe nó có vẻ khó tin, nhưng mà again ha, chúng ta hãy trải nghiệm và tìm ra được cái sự giúp đỡ và cái sự thật cho bản thân mình. Đấy, để một lần nữa nhắc lại là bạn không có bao giờ cô đơn hết, bạn luôn có sự hỗ trợ. Và một cái bản thân mình gọi thiên thần hàng ngày và gọi trong rất là nhiều việc. Ví dụ như gọi thiên thần là hãy cố gắng, ví dụ ngày hôm nay có nhiều việc nhưng mà các thiên thần hãy giúp con ngày hôm nay vẫn có thể ưu tiên để con có 15 hoặc 20 phút tập yoga. Đấy, thì tự nhiên ngày hôm đó vẫn có thể làm được. Đấy, rồi mình nhớ có một lần mình đi qua đường, đi đến một cái hàng bún cá mà xe khá là đông, bởi vì nó ngay sau cái bùng binh nên mọi người tăng tốc. Thì đang nói là các thiên thần hãy giúp con, dắt con qua đường. Thì vừa nói được 3-4 lần trong đầu vậy thôi thì ông chủ quán từ bên kia đường ổng đi qua, ổng dắt mình qua đường. Mặc dù là cô bán quán cô nói là ông chú ấy luôn làm như vậy cho tất cả mọi người. Nên ông biết là khách mình đang đi qua đường hoặc là ai muốn qua đường là ông sẽ chủ động ông giúp. Nhưng mà mình không có take it for granted, mình không nghĩ đó là một chuyện trùng hợp. Bởi vì không có cái gì gọi là trùng hợp trên cuộc đời này hết. Và cuối cùng, nếu như bạn đã dành 30 phút để đọc tất cả những cái nội dung này và thực hành tất cả những gì mà mình đã chia sẻ nhưng vẫn không giúp được nhiều cho vấn đề bị kiệt sức của bạn, thì lời khuyên cuối cùng của mình dành cho bạn là hãy đặt lịch làm Reiki với Lucy. Bởi vì ở các bệnh viện nước ngoài và cơ sở y tế nước ngoài thì Reiki là một trong những cái liệu pháp bổ trợ cực kỳ tốt dành cho nhân viên y tế, bác sĩ, điều dưỡng, y tá bị kiệt sức sau một cái khoảng thời gian làm việc rất là lâu và trong môi trường căng thẳng. Thì ở đây mình cũng chia sẻ một cái data nhanh ha, về cái việc là Reiki, trong một session Reiki khoảng từ 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi thôi, thì Reiki sẽ giúp giảm đến 8 lần cái điểm số bị kiệt sức của các nhân viên y tế. Ok, cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe và hẹn gặp lại trong những chia sẻ lần sau. Namaste.